Hello anh em nha. Hôm nay trời có hơi mưa, anh em xem clip có hơi ồn tiếng mưa, anh em thông cảm nha. Cũng gần tới giờ đăng vậy nên là em cũng gắng tranh thủ đăng clip, soạn hàng đăng clip để mà lên phục vụ anh em ha. Rồi em xin phép mời anh em điếu thuốc hút nha. Anh em mình vô vấn đề luôn nha anh em. Rồi em nói lại quy tắc giao hàng của anh em nha. Giao dịch nha, nhận đặt cọc 50k đi hàng nha anh em, chịu khoản đủ em bao ship nha. Khách mới không cọc là em không bán nha anh em. Em nói với anh em hơi buồn này, anh em thông cảm giúp em nha. Dạ, chấp nhận mua hàng của anh em thì anh em khách mới vui lòng cọc giúp em 50k nha anh em. Rồi em xin phép lên hàng luôn ạ. Em lên cây số 1. Số 1 là một cây mạ bạc, chủ đề ninja anh em, chủ đề ninja ha, mạ bạc chủ đề ninja. Cây này, cái này bị xước quá, nó là new mạ bạc. Ok, bỏ qua một bên đi, cái này nữa em làm lại. Ven nè, ven đời xưa 7x, 3 gạch sắt, 3 gạch sắt năm bao nhiêu ta, 7x 8x vậy đó nè, để em coi. 3 gạch sắt năm 1979 anh em, 1979 ha. Dòng ven nó đã mắc rồi mà thêm 1979 là số thần tài nữa. Thường thường anh em bán Zippo là 1979 là thường thường mấy cây này cao tiền hơn là mấy cây kia. Mấy cây này những năm khác. Ven đây có cắn nhẹ đây ha. Gục hai mặt chữ ha anh em, chuẩn với đoạn nha. Từ số 1 cái này không đợi được cái ven này. Cái số 1 450k nha anh em, rẻ đó anh em ơi. Thường thường em thấy anh em bán 600-700 luôn. 450 ha. Tiếp thêm lên mẫu số 2. Mẫu số 2 con chrome, chủ đề casino. Casino ở đây là cái tên một cái casino gì đó không biết, bên nước ngoài mà. Bánh xe bán nè, guộc đẹp nè, vỏ đẹp nè. Rơm bóng thì xuất tơ là bình thường ha anh em. Lời lối nghiêm chỉnh nè, không cắn móp nè. Hàng có size mô tả vậy nha anh em. Sản xuất năm 99, vỏ gột trùng 99. Anh em cứ lựa mẫu đi nha, còn cái chuyện canh chỉnh này để em nha, em canh chỉnh cho.
Anh em muốn chuông thì em cố gắng em làm chuông cho anh em, không sao hết, em làm được mà. Anh em cứ lựa mẫu đi, mẫu nào anh em thích thì sau khi chốt clip xong thì em canh chỉnh xong rồi lên đơn có hàng cho anh em ha. Rồi mẫu số 2 Casino, tổng thể đẹp. Số 2 550k nha anh em, mẫu số 2 550k. Tiếp theo là mẫu số 3. Mẫu số 3 chủ đề gì đây? Cái nước mạ của nó không phải nước rơm bóng nhưng mà nó mạ cái gì đen đen, cái kiểu đen đen anh em, em không biết nữa. Cái này cũng còn rất là đẹp luôn, đẹp hơn cái kia nhiều luôn. Sản xuất 505, vỏ bọc trùng 05. Cái này em lên chuông được anh em ơi. Anh em thích cây này nhưng mà không thích cái tiếng chuông hiện tại bây giờ thì anh em cứ để em cứ chốt đi rồi em chỉnh chuông lại sau nha. Đẹp mà có rơm đen hay anh em. Cái này em kiểm tra bánh xe lại cho anh em, nếu mà không bén thì em sẽ thay ha. Mẫu số 2 không cắn mớp ha, vỏ gột trùng. Mẫu số 3 chứ. Mẫu số 3 cái này đẹp búp một luôn anh em ơi. 400, mẫu số 3 không cắn mớp ha, đẹp từ trong ra ngoài ha. Tiếp theo là mẫu số 4. Mẫu số 4 cái này em chưa có chỉnh lại, cái này nếu mà em chỉnh canh chỉnh lại ha, thì em sẽ bỏ cái này ra nha anh em. Cái này có bị hở mỏ nha, em khắc phục là được ha. Tại âm anh không hay đúng không, nhưng mà cái cây này lên âm sẽ hay nha, cây lên âm sẽ hay, tại cái chắc âm của nó đã hay rồi, nó có độ vang nhẹ nè, khi mà đóng cốt chỉnh tiếng lại nó sẽ ra hay, sẽ ra chuông nha anh em. Đó, anh em ưng mẫu này thì em sẽ chỉnh âm lại cho anh em nha. Cái này 8 gạch quyền 82 82 anh em, 8S chủ đề Zippo. Buộc 2 mặt chữ. Cây số 4 8x 650k nha anh em. Đây có bị chày nha, chày nhẹ nha, anh em xem kỹ nha. 650, chỉnh tiếng thì em chỉnh lại miễn phí nha. À em quên nữa,
anh trai nào hồi hôm bữa chốt cây lô 28, số điện thoại là 3346 đuôi, mà cái điện thoại của em nó xóa cái số điện thoại của khách đây, tại vì lâu 2-3 ngày cái nó xóa. Em xài iPhone đó nên là không có lưu lấy số điện thoại nên là nó bị xóa nha. Anh em nào chốt cái cây này số điện thoại 3346 đuôi liên hệ với em nha, để em lên đơn đi hàng cho anh em nha. Cái cây này khách đã chuyển đủ rồi nhưng mà cái mắc số điện thoại không lên đơn được nha. Anh trai vô coi nhớ liên lạc với em nha anh. Tại vì cái cây này chốt với số điện thoại chứ không phải là chốt bên Zalo, bởi vì em mất cái số điện thoại em kiếm không có ra. Tiếp theo bên cây số 5. Số 5 là một cây chủ đề tôi yêu Philippines. Đây, bản đồ của Philippines đây. Đây có bị dính cái gì, đem vệ sinh ra cho ha. Chưa thông đá luôn em ạ. 98. Ở ngoài này em thấy là 1998 nha anh em. Anh em thấy không? 1998 nè. Nó ở trong cái ga, không biết anh em có thấy không? Vỏ cục trùng 98. Cái này ok. Tình trạng là nó có bị dính dơ nha anh em. Dính dơ. Em quên vệ sinh lại. Dơ nè. Cái số 5 530 nha anh em. Cái 530. Vỏ cục trùng 98, không cắn móp. Cái này anh em về thích, không thích anh em xả ra. Đấy, tẩy sơn xả ra, xài là cái cây ở trong là một cây mới luôn á. Em xả ra em bán giá cao hơn á. Em để vậy em bán luôn. Tại vì xả ở trong cái lớp, một cái lớp chrome hay là lớp gì đó thì nó còn rất là mới rồi. Nó như một cái mới rồi. Tại nó có đúp sơn ở ngoài nó không sao. Tiếp theo lên cho anh em cây chủ đề Zippo Hồng Kông 1997. Hồng Kông 1997. Tình trạng là chrome xước, có xước tơ. Sản xuất năm 95 96. Sản xuất năm 96 ha. Ôi ôi, kinh vậy. Rồi, cái ruột này nó phải đúc lên nó mới có ra âm. Mất âm rồi. Cái này em chỉnh âm lại cho anh em nha. Cái âm như lúc đầu vậy đó, còn hay hơn lúc đầu nữa. Cái này em chưa chỉnh âm. Cái này âm hay á anh em ơi. Chỉnh lên cái âm chuông á, bao âm chuông luôn. Cái này không cắn móp nha anh em, tổng thể đẹp nha. Ruột đẹp, vỏ đẹp nè. Cây số 6 580k. Số 6 580k, tổng thể đẹp, có xước tơ. Không cắn móp. Ruột đẹp, vỏ đẹp. Vỏ gục trùng. Vỏ gục lên 1 năm nha anh em. Lên 1 năm. 1 năm cho phép của hãng. Tiếp theo là cây số 7.
Con này danh mồi thuốc được anh em. Sản xuất 2010. Tình trạng đẹp, sức nhật, ruột đẹp, bánh bén. Ruột 2009. Lệnh 1 năm ha. Rồi cái này anh cũng kênh chỉnh cho anh em luôn nha. Tất cả cái dép này em sẽ đều kênh chỉnh chuông lại cho anh em ha. Anh em yên tâm nha. Đẹp, không cắn móp. Số 7. $370k. Chụp hình gửi qua cho em nha anh em. Tiếp theo là cái số 8. Mạ bạc nè. Sản xuất 2011. Lớp bạc này có bị dính keo rồi ta. Đây lớp keo này anh em thấy không? Anh em thấy lớp keo không? Anh em nào kết á, chốt cái này em sẽ đánh bay cái lớp keo này ra luôn. Ở trong sẽ là một lớp bạc đẹp nha anh em. Em đánh ra là anh em giật mình luôn á. Đánh bén 11, vỏ cột trùng. Ok anh em. Cây số 8. Dạ, 370 luôn anh em ơi. 370. Tiếp theo cây lô số 9. Cây chủ đề một chai bia. Ồ, cái chủ đề này rất là hay anh em. Zippo 29 độ C 1967. Chủ đề khắc mòn đổ sơn nha anh em. Mạ bạc khắc mòn đổ sơn. Đó cái giấy cho tình trạng này có bị cắn đây nè ha. Còn ra đẹp. Đây bị cắn này nữa. Sản xuất năm 94 đến 96, sản xuất năm 96 nè. Bánh bán. Thôi thay bánh luôn đi. Cái này không bán đâu. Cái này hỗ trợ thay bánh xe cho anh em luôn nha. Chứ về anh em một thuốc nó bắt chụp chờn quá cũng không được. Thay bánh luôn cho anh em luôn. Vỏ gột trùng. Đúc nó không vô vậy. Một cái dép mạ bạc rất đẹp. Có bị cắn hai điểm đâu rồi tiêu ta. Điểm đây với điểm đây ha. Đã bị chày. Đây nè, 3 điểm. Cắn nhiều quá. Cây số 9. $550k nha anh em. Được cái chủ đề rất đẹp luôn, mà bạc chủ đề rất đẹp luôn. Chủ đề đáng được sưu tầm đó anh em. Tiếp theo lên cây số 10. Cây số 10 là một cây Zippo chủ đề cá heo. Chủ này chủ đề gì ta? Cái này mã Midnight nha anh em. Mã Midnight. Đẹp nè. Đây có bị chóc chrome nè. 94, 95, 96, 97, sản xuất năm 97, mã Midnight. Đây có bị chà, bị dính dơ nè. Dính dơ ha. Đây. Dính dơ hết, lau là sạch đẹp nha anh em. Có mỗi điểm ở đây nhỏ đây thôi ha.
Nó ruột đẹp nè, vỏ ruột lệch 1 năm nè, ruột đẹp, ruột đẹp, bánh xe bén. Anh em chốt xong em sẽ canh chỉnh cứng cáp để cho anh em nha, anh em yên tâm nha. Rồi cây số 10 luôn anh em ơi, cây số 10 này giá hơi cao hơn tí nha anh em. Cây số 10 580k, mã số 10 580. Mã Midnight nha anh em. Thôi 560 thôi, 560 luôn anh em ơi, bớt anh em 20k cà phê ha. Nhưng mà anh em có thuốc đây. 560 mã số 10. Rồi em lên trước mấy cây ha. Rồi làm bánh bìa. Rồi anh em nào chốt chụp hình gửi qua Zalo giúp em nha. Em cảm ơn anh em rất là nhiều nha. Chúc anh em nhiều sức khỏe, coi clip vui vẻ nha anh em. Bye bye anh em.